người là thang thuốc uống vào cuộc đời sanh khoái. Hãy cùng vui lên nào, nhìn cuộc sống với ngàn yêu thương. Khóc chi đời thêm u buồn, hãy vui cho đời lên hương. Đời vui ta sẽ luôn đẹp tươi. Cuộc sống quanh ta đẹp tươi khi người ta biết vui, biết ăn và chơi, ngủ đúng giấc, chơi đúng giờ. Hãy cứ lo làm đi, xong rồi ta sẽ chơi. Nếu cứ chơi mà không có lo đi làm thì ta sẽ thấy cuộc đời của ta lao đao. Sáng thì dậy thật sớm, chuyên cần tập thể thao. Mồ hôi ra ào ào, người mình luôn tươi trẻ. Nếu có nhiều sức khỏe, đời sẽ luôn thật vui. Chuyện xui rồi cũng qua, đến lúc rồi ai cũng già. Trong cuộc đời đau khổ, đã biết hai chữ vô thường. Sống phải biết yêu thương, cho đi rồi nhận lại. Sống ung dung tự tại, tạo được nhiều niềm vui.